Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 31, sau khi Vương Lâm đi vào trong cấm chế, rất nhanh Bắc Cực Ma Quân cũng đi vào bên trong đó. Thế nhưng hắn ta lại không phát hiện ra sự có mặt của Vương Lâm. Lúc này đây, nhìn thấy lão gia hỏa kia lướt qua, ma đầu vô cùng sợ hãi. Tuy nhiên ở bên cạnh, cái tên Bắc Cực Ma Quân vẫn từng bước chậm rãi đi qua mà không hề phát hiện ra Vương Lâm đang đứng yên lặng ngay sát mình. Và cứ thế không lâu sau, Bắc Cực Ma Quân đã đi ra được bên ngoài. Rất nhanh, hắn ta liền băng băng tiến về phía trước. Thế nhưng trên đường đi, hắn ta cũng gặp không ít trở ngại, pháp khí bị phá gần hết, thân thể bị bầm dập không nhẹ. Còn Vương Lâm chờ cho tên kia rời đi thật xa, anh ấy mới trở ra. Sở dĩ anh ấy để cho lão gia hỏa kia vượt qua mình chính là muốn hắn ta sẽ nảy sinh thù hận với Lục Dục Ma Quân. Tới lúc đó, khi hai tên kia đánh nhau, chính mình sẽ là ngư ông đắc lợi. Đến đây, Vương Lâm dừng lại, anh ấy ngồi xuống nghiền ngẫm cấm chế, đồng thời cũng quan sát diễn biến tiếp theo chuẩn bị xảy ra. Cũng trong lúc đó, Lục Dục Ma Quân đang tiến về phía trước, bất chợt phát hiện cấm chế của mình đang bị phá giải nhiều hơn. Tới đây, hắn ta biết Bắc Cực Ma Quân đang tới gần, bởi vậy hắn ta đứng chờ sẵn, tiện tay lập thêm vài cấm chế. Không lâu sau, Bắc Cực Ma Quân cũng tới, lão ta vô cùng tức giận, nói qua nói lại vài lời, lão ta đã ngay lập tức đánh ra công kích về phía Lục Dục Ma Quân. Nhất thời, cây kiếm trong tay liền chém thẳng về phía trước. Đối diện với nó, Lục Dục Ma Quân bàn tay khẽ động, một luồng ánh sáng đỏ tản ra. Ngay lập tức, nó liền hóa thành một tấm màn chắn che trước người chặn lại công kích của tên kia. Sau đó, bàn tay niệm chú, một luồng ánh sáng đỏ liền phóng ra phản kích lại đối thủ. Thấy vậy, Bắc Cực Ma Quân cây kiếm cũng phóng ra ánh sáng. Cứ thế, hai đòn công kích va chạm giằng co ở giữa không trung rồi nổ mạnh. Chưa hết tức giận, Bắc Cực Ma Quân đã ngưng tụ lực lượng lần thứ hai bổ xuống. Thấy vậy, Lục Dục Ma Quân liền rút ra cây kiếm đỏ như máu ra một đường phá nát. Tới đây, hai người vừa đánh vừa trao đổi thì chợt phát hiện nơi đây còn có một kẻ nữa. Phải rất cẩn thận suy xét, hai tên này mới hiểu ra vấn đề. Bởi thế, bọn họ quyết định không đánh nữa mà làm hòa. Sau đó, cả hai liền tiến lên đỉnh núi hướng về thông đạo, bước qua cửa thứ hai. Rất nhanh không lâu sau, ba người đã lên được tới đỉnh. Thế nhưng trên trời cao lại đột nhiên xuất hiện một đạo lôi điện phóng xuống. Thế vậy, Lục Dục Ma Quân đã liền ra tay, bàn tay huyễn hóa tạo thành vô số ký hiệu tỏa ra, liền bao phủ ba người lại bên trong. Còn giữa không trung kia, nhất thời, một quả cầu màu tím mang theo lôi điện bạo phát với năng lượng kinh khủng đã đánh vào màn chắn. Có thể nói, lực công kích kia là cực kỳ kinh khủng. Giờ khắc này, cả ba phải hợp lực mới không bị trận nhãn nơi này đánh tan. Sau một hồi, cả ba người kia cuối cùng cũng thành công chống lại trận pháp, lấy màn chắn bao phủ lấy cơ thể, cả ba bị cưỡng lao lên. Thân hình bay lên không trung, bọn chúng dùng ra pháp bảo cướp thế xuyên qua vòng xoáy kia và để lại trận nhãn rồi biến mất trong hư không. Ở một nơi xa, Vương Lâm lúc này mới tỉnh táo lại. Sau khi quan sát toàn bộ cuộc chiến xảy ra từ đầu tới giờ, anh ấy hiểu toàn bộ sự sắp đặt của mình đã thành công. Rất nhanh, cảm nhận được đám người kia đã rời đi, cấm chế cũng không còn, Vương Lâm liền phóng người tiến về phía trước. Tới đỉnh núi, bàn tay Vương Lâm liền phóng ra, ngay lập tức một đạo thần thức một đỏ một trắng liền phóng ra. Sau đó, nó liền bao phủ lấy trận nhãn và đến từng ngóc ngách, nơi có những trận pháp nhỏ bên trong và cẩn thận tìm hiểu. Cứ thế thời gian trôi qua, 3 năm sau, mái tóc Vương Lâm đã bạc hẳn đi, trên tay xuất hiện 4 đạo thần thức, anh ấy liền phóng về phía trận nhãn. Nhất thời, khi thần thức Vương Lâm đi vào trận nhãn, nó liền mạnh mẽ xoay vòng rồi cứ thế hòa vào nhau, phá giải trận nhãn. Và rốt cuộc, sau một đoạn thời gian dài, Vương Lâm cũng thành công phá được trận nhãn, nơi đây đã không còn chút nguy hiểm nào nữa. Rất nhanh, thân hình Vương Lâm cùng với ma đầu cứ thế phóng lên không trung. Thế nhưng đúng vào lúc đó, một đạo lôi điện từ vòng xoáy kia đột nhiên phóng xuống đánh trúng người Vương Lâm và ma đầu, khiến ma đầu kêu la thảm thiết. Từ trên trời cao, một luồng ánh sáng vàng bất chợt lóe lên, làm Vương Lâm cũng phải che mắt lại. Sau đó giữa không trung, hư ảnh khổng lồ của cổ thần đồ ti hiện ra, thanh âm vang lên nói: người thứ tư lĩnh ngộ cấm sơn, ban thưởng cho ngươi ngọc giản chế tạo cấm viên. Nếu có thể đi vào thức hải của bản thể, ngươi sẽ được truyền thừa ký ức cấm chế. Nói xong, hư ảnh kia cũng liền biến mất. Sau đó, một miếng ngọc giản liền rơi vào tay Vương Lâm. Quan sát nó một chút, Vương Lâm thân hình liền phóng tới vũng xoáy kia. Bên trong không gian thông đạo, ánh mắt Vương Lâm vẫn lạnh lùng không đổi. Không lâu sau, Vương Lâm đã từ thông đạo đi ra. Thế nhưng vừa tới, cực cảnh thần thức của Vương Lâm đột nhiên mất khống chế, toàn thân bị thần thức bao phủ gầm lên những tiếng hét đau đớn. Đến khi cơn đau qua đi, Vương Lâm mới hiểu đây là tịch diệt giới, nó giống như ngoại giới khi trước. Ở nơi này, chính mình sẽ là chúa tể. Đến đây thì hết tập 32 tiên nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!